Bạn có biết người Trung Quốc đến làm việc tại Việt Nam ngày càng một nhiều, chủ yếu làm việc trong các khu công nghiệp trọng điểm, các ngành dịch vụ tại các thành phố lớn và các ngành nghề khác. Do đó, để làm việc một cách hợp pháp tại Việt Nam thì doanh nghiệp cần xin giấy phép lao động cho người Trung Quốc tại các doanh nghiệp. Vậy xin giấy phép lao động cho người Trung Quốc như thế nào? Thủ tục của từng trường hợp sẽ ra sao? Hãy cùng theo dõi đến hết video này nha! Xin chào mọi người đã đến với kênh YouTube của Tân Văn Lang Visa Travel và mình là Tuyết Nhung. Khi Việt Nam mở cửa hội nhập với nền kinh tế thế giới đã tạo điều kiện cho người lao động nước ngoài đến làm việc tại Việt Nam ngày càng một nhiều, lên đến một con số rất ấn tượng. Theo thông tin của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tính đến tháng 3 năm 2024 thì cả nước có hơn 128.000 người lao động là người nước ngoài thuộc diện cấp giấy phép lao động và đa phần là người lao động Trung Quốc. Vậy điều kiện để xin giấy phép lao động cho người Trung Quốc là gì? Để xin được giấy phép lao động cho người Trung Quốc tại Việt Nam thì người Trung Quốc cần đáp ứng được các điều kiện sau. 1. Người Trung Quốc phải đảm bảo có kinh nghiệm làm việc và có trình độ. Thứ hai, người Trung Quốc cần phải đáp ứng đủ điều kiện sức khỏe, phải có giấy khám sức khỏe. Thứ ba, người lao động Trung Quốc phải có lý lịch trong sạch và không được vi phạm tại nước ngoài và Việt Nam. Cuối cùng, người lao động Trung Quốc phải nằm trong các diện nhà quản lý, chuyên gia, lao động kỹ thuật hoặc nắm giữ vị trí giám đốc trong công ty. Đối với các doanh nghiệp sử dụng lao động thì cần phải có văn bản đồng ý sử dụng lao động nước ngoài. Trường hợp là nhà quản lý hoặc giám đốc điều hành thì cần phải có văn bản bổ nhiệm tại công ty, quy chế và điều lệ của công ty. Trường hợp là chuyên gia thì cần phải có bằng cấp từ bậc đại học trở lên và giấy xác nhận kinh nghiệm ít nhất 3 năm ở vị trí tương đương với vị trí mà người lao động Trung Quốc dự kiến làm việc tại Việt Nam và phải được hợp pháp hóa lãnh sự. Trường hợp là lao động kỹ thuật thì cần phải có chứng chỉ đào tạo tối thiểu 1 năm về chuyên ngành kỹ thuật hoặc các chuyên ngành tương đương. Tiếp theo là phải có giấy xác nhận kinh nghiệm ít nhất 5 năm cho vị trí tương đương và phải được hợp pháp hóa lãnh sự. Tiếp theo là phần vô cùng quan trọng, mọi người chú ý theo dõi nha. Người Trung Quốc muốn xin giấy phép lao động thì cần phải chuẩn bị hồ sơ đầy đủ bao gồm các giấy tờ sau: hộ chiếu người lao động nước ngoài, bản sao công chứng, 2 hình chân dung của người lao động Trung Quốc với kích cỡ 4x6, nền trắng và chụp không quá 6 tháng, giấy chấp thuận sử dụng lao động nước ngoài, mẫu form xin giấy phép lao động cho người lao động Trung Quốc, giấy khám sức khỏe từ các bệnh viện được chỉ định theo quy định pháp luật Việt Nam, phiếu lý lịch tư pháp hoặc văn bản xác nhận không có án tích tại Việt Nam và nước ngoài còn hiệu lực không quá 6 tháng, giấy tờ chứng minh người lao động Trung Quốc là chuyên gia hoặc lao động kỹ thuật giữ vị trí quản lý, giám đốc điều hành và một số ngành nghề, công việc được quy định. Cụ thể, người lao động Trung Quốc là chuyên gia thì phải có bằng đại học ít nhất 4 năm và phải có xác nhận kinh nghiệm ít nhất 3 năm cho vị trí tương đương phù hợp với vị trí mà người lao động Trung Quốc sẽ dự kiến làm việc tại Việt Nam và phải được hợp pháp hóa lãnh sự. Người lao động Trung Quốc là nhà quản lý hoặc giám đốc điều hành thì phải có văn bản chứng minh người Trung Quốc giữ vị trí này thời hạn tối thiểu là 3 năm. Người lao động Trung Quốc di chuyển trong nội bộ doanh nghiệp thì phải có thư luân chuyển nội bộ và văn bản chứng minh rằng người Trung Quốc đã làm việc tại doanh nghiệp nước ngoài ít nhất 12 tháng trước khi bắt đầu công việc tại Việt Nam. Đối với người lao động Trung Quốc đến làm việc cho các tổ chức phi chính phủ hoặc các tổ chức quốc tế tại Việt Nam thì cần phải có văn bản cử người Trung Quốc sang làm việc tại các tổ chức phi chính phủ và các tổ chức quốc tế tại Việt Nam và giấy phép hoạt động của các tổ chức phi chính phủ, các tổ chức quốc tế tại Việt Nam mà người Trung Quốc được cử đến để làm việc. Thủ tục làm giấy phép lao động cho người Trung Quốc tại Việt Nam. Trước khi đệ trình hồ sơ để xin cấp giấy phép lao động cho người Trung Quốc tại Việt Nam thì doanh nghiệp bảo lãnh cần phải xin văn bản chấp thuận việc sử dụng người lao động nước ngoài tới Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hoặc tới Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh. Sau đó, người lao động Trung Quốc hoặc người làm việc tại công ty bảo lãnh người Trung Quốc cần chuẩn bị hồ sơ để nộp giấy phép lao động và làm theo các bước sau. Bước 1. Chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ cần thiết để xin cấp giấy phép lao động theo hướng dẫn của Tân Văn Lang ở mục trên. Đăng tải thông tin tuyển dụng lao động trên trang web công ty và trang web của Cục Việc làm trước 15 ngày tuyển dụng nhân sự. Phần này, Tân Văn Lang đã lên video ở tuần trước để hướng dẫn cụ thể. Các bạn có thể tìm đến video này để tham khảo nha. Bước 2. Nộp hồ sơ xin cấp giấy phép lao động cho người lao động Trung Quốc tại Bộ Lao động trong trường hợp công ty được Bộ hoặc cơ quan ngang Bộ cấp giấy đăng ký kinh doanh hoặc người nước ngoài làm việc ở nhiều nơi, hoặc nộp ở sở trong trường hợp giấy đăng ký kinh doanh được cấp bởi sở và nộp tại sở nơi công ty đặt trụ sở chính.
Người nộp hồ sơ có thể nộp sau khi có văn bản chấp thuận sử dụng lao động nước ngoài và giấy phép sẽ có hiệu lực sau ngày được cấp từ 15 đến 20 ngày. Bước 3. Đến nhận kết quả xin cấp giấy phép lao động cho người lao động Trung Quốc. Trong vòng 5 ngày làm việc, kể từ ngày nhận đủ hồ sơ hợp lệ, hồ sơ xin giấy phép lao động sẽ được xử lý. Sau thời gian này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hoặc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tại nơi mà người Trung Quốc nộp giấy phép lao động sẽ tiến hành cấp giấy phép lao động. Nếu kết quả là từ chối cấp giấy phép lao động thì sẽ có văn bản từ chối và nêu rõ lý do tại sao từ chối. Để tránh việc mất nhiều thời gian không cần thiết trong việc xin giấy phép lao động cho người Trung Quốc tại Việt Nam vì không hiểu rõ các quy định hoặc chưa có nhiều kinh nghiệm xin giấy phép lao động cho người nước ngoài, đặc biệt là người Trung Quốc, thì các bạn có thể liên hệ ngay đến hotline của Tân Văn Lang để được hỗ trợ tư vấn một cách nhiệt tình và để hỗ trợ trong việc xin hồ sơ cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài tại Việt Nam nhé. Cuối cùng, cảm ơn các bạn đã theo dõi đến hết video và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Đừng quên follow Tân Văn Lang ngay để cập nhật những tin tức và hướng dẫn mới nhất về visa của các nước nha.